Hôm nay là đến video Tokaboka của mình. Thì bây giờ mình sẽ review một ngày ở nhà trong Tokaboka của mình như thế nào rồi nha. Và đây là một ngày trời mưa chứ không phải là một ngày trời nắng hay là trời đẹp gì đâu. Và hôm nay là đang rất là mưa nhưng mà ui, mây mây ở trong nhà mình rồi. Ok, thì đầu tiên trước tiên thì mình sẽ đi nấu đồ ăn sáng cho mình nha. Ok. Nhưng mà mình chưa thấy dĩa đồ các bạn ạ. Từ mọi người chờ một chút nha, để mình đi lấy dĩa đã. Bây giờ mình sẽ đi lấy dĩa nha. Lấy dĩa đây. Ok, bây giờ mình sẽ mở tủ lạnh xem có gì ăn không nha. Ôi, tủ lạnh của mình trống trơn à. Hình như là ngày hôm qua mình quên mua đồ ăn rồi ý. Thôi thì bây giờ mình tạm nấu nước uống vậy. Sẽ cất dĩa nha mọi người. Và mình sẽ lấy ly ra. Đây máy nước của mình ở trên này để mình pha. Ok. Mình sẽ rót đó. Mình sẽ đợi cho nó nguội một chút nha. Ok, bây giờ mình sẽ uống. Kiểu như mình không uống được ấy. Ok. Và bây giờ mình sẽ cất cốc đi và mình sẽ đi làm việc nha. Hôm nay thì là một ngày nhịn đói với một ngày trời mưa, nên là bây giờ mình sẽ đi làm việc cho trôi qua thời gian vậy. Ui, bây giờ mình sẽ chơi game nha. Ui, trời tối rồi ạ. Mình nhìn thấy tối quá mọi người ạ. Thì bây giờ mình đi bật đèn nha mọi người. Mọi người ơi, hình như nhà mình mới xây nên là đèn mình chưa lắp nhiều lắm. Từ từ mọi người nha, để mình gọi thợ đến lắp đèn đã nha. Ok, và hồi nãy là mình đã gọi thợ đến và bây giờ thợ ấy đã đi về rồi. Bây giờ của mình bật đèn nha. Trời mưa thế này chắc là mình không cần bật điều hòa đâu các bạn ạ. Ok, thì bây giờ mình cùng quay lại phòng làm việc thôi nào. Mình sẽ chơi game một xíu nha. Ok, và bây giờ mình đã chơi game xong rồi. Thì bây giờ mình sẽ đi xem là có cần làm gì không nha. Hiện tại bây giờ căn nhà của mình là không có một chút đồ ăn nào cả luôn ý. Nên là bây giờ mình sẽ đi ra mưa để mình đi mua đồ ăn nha mọi người. Từ từ để mình cầm theo túi này, thẻ này. Ok, và mình sẽ cầm theo ô nha. Và ô của mình ở đây nha mọi người. Thì bây giờ mình sẽ đi ra ngoài. Ngoài trời mưa có mọi người. Ok, bây giờ của mình đi nha. Phòng mình đã đến siêu thị rồi đây mọi người. Mình sẽ gặp ô lại. Và mình sẽ để tạm ở đây nha. Ok, bây giờ mình sẽ đi xem là có cần mua cái gì không. Mình lấy rõ đã. Rồi ở đây thì cũng có khá là nhiều món ý. Mình sẽ mua pizza đi. Túi của mình không đựng được các bạn ơi. À được rồi. Sẽ mua thêm một cái bánh này nữa. Đây bọn nó kết hợp rồi ý. Ok, bây giờ mình sẽ đi xem là còn mua cái gì nữa không. À, mình sẽ mua trứng nha các bạn. Tự nhiên mình không để trứng được rồi các bạn ơi. Mình sẽ mua sữa đi.
Để mình đi xem. Kiểu như là hết rồi ý. Sao mà ít thế ta? Bây giờ mình sẽ không biết một cái gì, mình sẽ mua một cái bánh mì đi. Mình biết một cái gì luôn. Mình sẽ mua dứa cắt về ăn nha. Mình sẽ mua thêm một hộp sữa cam nữa. Ok, và bây giờ của mình thanh toán và về nha. Ok, xong rồi nha, bây giờ cùng mình cầm ô đi về thôi nào. Ôi, hình như mình hết tay cầm rồi mọi người ạ. Mình sẽ nhờ taxi đưa về nha. Ok. Ôi mọi người ơi, kiểu như mình về nhà là trời cũng tạnh mưa rồi ấy. Giờ của mình đi vô nhà nha. Trước tiên mình sẽ cất ô trước. Sẽ đi vô nhà. Ok, mình sẽ đi thôi nào. Bây giờ thì mình sẽ để túi đồ ăn ở đây đã, để mình mới cất túi đã. Ok, bây giờ cùng mình đi xem là mình nên chế biến món gì nha. Thì hồi nãy mình đã kết hợp được mấy món gì mọi người ạ. Mình sẽ để sữa này, sữa này. Ôi, mình thấy trong này có một cái đã kết hợp rồi. Bây giờ mình sẽ ăn thử nha. Ui, hết rồi mọi người. Ok, và bây giờ mình sẽ uống một chút sữa. Nó kiểu như là mình cũng gần no rồi ấy. Giờ mình sẽ cắt sữa ra nha, mọi người đợi nha. À mọi người ơi, tự nhiên mình lại không thèm ăn dứa nữa nên là mình sẽ cắt dứa nha. Mọi người ơi, hồi nãy mình vừa thoát game, mọi người đợi mình một chút nha. Ok, vào này mình mới thoát game nên là bây giờ cùng mình đi đánh răng rửa mặt rồi mình sẽ đi ngủ nha. Tự nhiên mình không thấy muốn đánh răng mọi người ạ. Thôi, bây giờ mình sẽ đi tắm đi. Ui, mình không có bộ đồ nào luôn. Mình không có bộ đồ nào, giờ sao ta? Thôi, kệ đi, mình khỏi tắm. Mình đi ngủ luôn nha. Và thôi, bye bye các bạn, hẹn các bạn clip sau nha. Bye bye mọi người.